Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đàn ông mông to dễ sinh con hơn, mẹ tôi luôn dạy tôi như vậy. Mẹ nói bất kỳ người đàn ông nào không nghe lời, chỉ cần làm bụng họ to lên thì chuyện gì cũng sẽ nghe lời con. Đúng lúc tôi bị bạn trai đưa lên núi, muốn tôi sinh con cho người anh em độc thân của anh ta, không sinh đủ 8 đứa con trai thì cơ không được phép để bụng phẳng. 8 đứa, tôi ngất đi, vậy thì tôi không khách sáo nữa. Con cái nữ nhi quốc chúng tôi có thể bất tử. Năm đó Đường Tăng và các đệ tử đã uống nhầm nước sông Mẫu Tử, sinh ra một khối máu thịt, bị tổ tiên của tôi phân ra và ăn thịt. Nên chúng tôi bây giờ mãi mãi bất tử. Chỉ là làng của chúng tôi suy tàn nhanh hơn người bình thường, chỉ có liên tục làm cho đàn ông mang thai và sinh con mới có thể tái sinh trong bụng họ. Khi vừa đủ 18 tuổi, mẹ tôi giục tôi đi tìm những người đàn ông trẻ khỏe. Tôi thấy bạn trai Triệu Bằng, hắn đang cởi quần áo bên cạnh tôi, cơ bắp cuồn cuộn, lưng cong, vòng eo đầy đặn, cơ thể trẻ tỏa ra hơi thở hấp dẫn. Anh ấy nghe lời tôi, nói gì cũng sẵn sàng làm cho tôi. Nhưng người đàn ông đã uống nước sông Mẫu Tử, không có ngoại lệ đều sẽ nổ tung và chết, trở thành chất dinh dưỡng cho sự tái sinh của chúng tôi. Tôi lập tức nảy sinh tình thế tiến thoái lưỡng nan. Biết được Triệu Bằng đưa tôi đi gặp phụ huynh, mẹ tôi nóng lòng gửi tin nhắn giọng nói cho tôi, tiểu bối, con phải tận dụng tuổi trẻ để có con. Ba của con thực sự không thể chờ đợi được nữa đâu. Người bà tôi yêu nhất trong video, cơ thể như một vũng sáp tan chảy, máu thịt co lại, đôi tay có thể ôm lấy tôi giờ đã khô như que củi. Đó chưa phải là điều đáng sợ nhất, không có cơ thể mới, ba sẽ biến thành quái vật xấu xa. Bất tử ở mức độ nào đó cũng là một lời nguyền. Tôi hoảng loạn trong giây lát. Tôi ấn nhầm chuyển đổi giọng nói thành văn bản thành bật la. Giọng nói lớn của mẹ tôi đã vang lên khắp phòng rồi. Tiểu bối, con phải tận dụng tuổi trẻ. Có lấy một đứa con. Mấy người đàn ông nhà họ Triệu có vẻ đã hơi khác lúc nãy. Triệu Bằng vẫn luôn âm thầm quan sát tôi. Cha anh ấy nói chuyện trước, tiểu bối. Ta cũng rất đồng ý với ý kiến của mẹ cháu. Nhà họ Triệu chúng tôi có truyền thống chia sẻ vợ. Cháu muốn có con, chúng tôi muốn có vợ, không phải vừa hay sao? Tôi đã bị sốc. Thảo nào khi tôi vừa vào nhà họ Triệu, hai em trai của Triệu Bằng đã nhìn chằm chằm, như muốn xuyên thấu tôi khiến tôi ngồi như bị kim châm vậy. Em trai thứ hai của anh ta, Triệu Khanh nhìn tôi với vẻ không tôn trọng. Ngực chắc cỡ bi thôi nhìn như sân bày ấy anh à. Lần này khẩu vị của anh tệ vậy. Em trai thứ ba Triệu Thiên Bảo giọng điệu phê phán hơn. Thân hình này sau này có thể nuôi một đứa trẻ không? Trẻ em vẫn là phải ăn sữa mẹ mới khỏe mạnh được. Tôi nhìn bạn trai im lặng, trái tim lạnh hơn phân nửa. Phong tục này anh đã biết từ lâu rồi phải không? Triệu Bằng nhận rồi, lúc này mới phản ứng lại. Hắn chính là biết nhà tôi xa xôi, từ nhỏ không có cha, là bà một tay nuôi lớn, sau mới chủ động tiếp cận. Ngày đó tỏ tình với tôi, anh ấy đặt nến trên đường tôi đi làm về, tay cầm hoa hồng, ánh mắt chân thành, tiểu bối, sau này để anh làm chỗ dựa cho em có được không? Anh ấy chăm sóc tôi như một đứa trẻ, tất cả thức ăn và đồ dùng đều chuẩn bị cho tôi, ngay cả quần lót cũng giặt cho tôi. Tôi từng nghĩ đây là dáng vẻ đẹp nhất của tình yêu. Triệu Bằng cúi mặt xuống, không còn dịu dàng như xưa nữa, bộc lộ vẻ mặt hung ác. Tiểu bối em học lịch sử thì nên biết, phong tục này rất phổ biến trong thời cổ đại. Plato Hy Lạp không phải cũng từng thực hiện chế độ chia sẻ vợ con sao? Nơi nào có nhiều phụ nữ, nơi đó có nhiều mâu thuẫn. Nhưng khi là một người vợ có thể tránh được rất nhiều vấn đề. Đứa con mà em sinh, chúng ta sẽ cùng nhau chăm sóc. Tôi cảm thấy tồi tệ, chưa đi được mấy bước, cơ thể đã thấy mất hết sức lực, lảo đảo và ngất đi. Trước khi ngất đi, hai cha con Triệu Bằng hợp sức đưa tôi xuống hầm, bắt đầu cởi cúc áo của tôi và chụp ảnh. Phụ nữ đã bước chân vào nhà họ Triệu còn muốn đi sao? Không thể nào đâu. Rõ ràng tôi đã vào hang của bọn trộm. May mà thuốc mê đối với chúng tôi không có gì đáng ngại. Giả vờ hôn mê, Triệu Bằng đưa các loại giấy tờ của tôi cho Triệu lão nhị, mang theo tất cả giấy tờ để có thể vay tiền trong mọi ứng dụng. Nếu cô ta không chịu theo, chúng ta có lấy cô ta đổi một khoản vay. Triệu lão tam cau mày. Anh trai, nếu cô ta kháng cự mạnh như những cô gái trước đây anh đưa về, thì phải làm sao? Vậy thì phân xác và đem bán. Không phải em biết bác sĩ chợ đen sao? Tim gan phổi rác mà cái nào mà không thể bán lấy tiền. Dù sao nhà cô ta toàn là một đám đàn bà phụ nữ vô dụng thôi mà. Giọng nói thành thạo này cũng không biết đã hại bao nhiêu cô gái. Sau khi thức dậy, tôi đồng ý làm chuyện đó càng sớm càng tốt. Triệu Bằng bắt đầu có chút nghi ngờ. Vậy tại sao ban đầu cô lại không đồng ý? Tôi nhìn chằm chằm vào anh ta, trong mắt như tràn ngập sự si mê. Anh yêu à? Em yêu anh như vậy, anh lại đem em chia sẻ với những người đàn ông khác. Em có thể không buồn sao? Nhưng em đã nghĩ thông rồi, có thể ở bên anh mãi mãi mới là điều quan trọng nhất. Triệu Bằng tự phụ, sự phù phiếm được thỏa mãn rất nhiều, nghĩ thông được là tốt rồi. Sau này dung hoa phú quý, không thiếu phần của em đâu. Em chỉ việc hưởng thụ thôi. Tôi cười lấy lòng hắn. Chỉ là em hai, em còn nhỏ quá, ở cùng em có chút ủy khuất rồi. Nhà anh cũng biết nhà em âm thịnh dương suy thiếu đàn ông mà. Trong nhà còn có người em gái sắp gả đi. Nhìn thấy ảnh gia đình trong điện thoại của tôi, mắt hắn ta liền sáng lên. Con cái nữ nhi quốc mỗi người một vẻ, đều phong tình vạn trùng. Biết còn có cuộc hồi môn. Triệu lão cha lúc này vỗ tay, ngày mai sẽ đến nhà tôi cầu hôn. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Bây giờ là tiết phong thủy, nước sông Mẫu Tử không nóng, Triệu gia như ổ rắn chuột nhưng lại có thể chất mạnh mẽ. Tốt như vậy sẽ có thể sinh con. Bà nhất định sẽ thích lắm. Biết chúng tôi sẽ quay lại. Mẹ viết ra những lưu ý cho người mang thai, bổ sung thêm Entasanan của Việt Quất. Từ khi mang thai đến khi hạ sinh cũng chỉ mất 3 ngày. Thuốc giảm đau thì không cần nữa. Dù sao sau này họ cũng là đồ bỏ đi. Tôi là người mới, lần đầu chăm sóc 4 người mang thai vẫn còn căng thẳng. Cha của Triệu gia là kẻ mang tiền án giết người, thuộc về sản phụ lớn tuổi, còn thích ăn thịt sông khói muối. Tôi xem kỹ nhắc, tâm trạng phụ nữ mang thai cũng rất quan trọng. Tôi đã từng bốc họ rất nhiều trên xe. Tiếng cười phát ra không ngừng. Là một người hiểu chuyện, có thể chịu khổ và làm việc chăm chỉ, không giống như năm đó vợ ta không biết suy nghĩ. Thấy tôi ngoan ngoãn, Triệu lão cha cũng không nhịn được đề nghị với con trai cả. Nhà này cũng để ta cùng tham gia đi, thứ không biết tôn trọng người lớn mà. Triệu Bằng sắc mặt tái nhợt, lôi tôi xuống xe, tát tôi một cái. Cô dụ dỗ cha tôi không phải là để kích thích tôi. Làm vậy để tôi ghen sao?
liếc mắt nhìn đã thấy Triệu Lão Tam xuống xe, lập tức giả vờ khóc lóc. Triệu Bằng là anh nói sau này đều là người một nhà, nên em mới cố gắng hòa nhập vào gia đình này mà. Nếu anh không thể chấp nhận chuyện cùng dùng chung vợ, sao lại còn đưa em về? Em đâu thể ưu ái người này hơn người kia chứ. Ban đầu vốn là hưởng thừa người phụ nữ của Triệu Lão Tam, trong lòng liền bực tức, lần này càng tức giận hơn, nói là chia sẻ. Sao anh còn tức giận? Tôi thấy mấy ngày trước chị dâu không muốn cũng là do anh, căn bản không muốn chia sẻ. Người tôi đã làm việc rất vất vả để có được, tôi không hài lòng để các người chia miếng bánh với tôi. Có gan tự mình đi lừa đi, xem phụ nữ có phục cậu không. Tôi hiểu chiến lược chung của họ, làm nhiều chuyện xấu, chỉ có thể ràng buộc thành một tập thể lợi ích lớn, để đảm bảo không phản bội nhau, nhưng thật sự sẽ không có vết nứt sao? Tôi tựa đầu vào vai tên Triệu Lão Tam, nhẹ nhàng thì thầm khuyên nhủ anh em không nên có khoảng cách, lại nhìn sang Triệu Bằng rưng rưng nước mắt. Qua gương chiếu hậu, anh ta cái gì cũng thấy. Triệu Bằng cắn chặt răng, mạnh mẽ dẫm lên chân ga tăng tốc xe, xuống đường cao tốc lại lái xe trên đường quốc lộ gần một ngày, càng đi càng hoang vu, trên núi sương mù bao phủ đường đi. Khi đi qua một ngọn núi, tính khí trái ngược với họ, Triệu Lão Nhị im lặng chỉ vào một tượng đài cao chót vót ở phía xa, hỏi trên bìa kia viết gì? Cái gì Lương Quốc? Vùng đất nghèo của chị mà còn là một khu vực danh lam thắng cảnh à? Tôi nói với họ, đó là Tây Lương cổ ngữ, phát triển mạnh mẽ vào thời nhà Đường và biến mất vào cuối thời nhà Nguyên. Đây là lãnh địa của nước Tây Lương cổ đại, đúng chính là nữ nhi quốc mà thầy trò Đường Tăng từng đi qua. Mấy người họ không thể nhịn cười, nói đó đều là bịa đặt. Tôi nhìn lên tấm bia đá, ánh mắt nhẹ nhàng. Năm đó nơi đây còn là dòng sông lớn, nước sông trong vắt. Thầy cho Đường Tăng đến Tây Lương Quốc bằng con đường thủy này. Trước khi đi còn cố ý để một cái cốc ở đây để nhắc nhở hậu thế. Triệu lão cha cười to, nhắc nhở cái gì? Phía trước có sự thứ gì hấp dẫn đến mất hồn hay sao? Nếu tôi là thầy trò Đường Tăng, liền chết ở đó không đi nữa. Tất cả người đẹp đều là của tôi rồi. Chị nói, nữ nhi quốc thật sự tồn tại ư? Vậy chắc ở đó giàu có và nhiều gái xinh lắm. Tại sao mấy năm nay chỉ có thầy trò Đường Tăng xuất hiện? Những người đàn ông trước kia có đi không về? Những người đàn ông đó đã đi đâu rồi? Đúng vậy, tôi cười mà không nói gì. Tại sao ở Tây Du có 81 kiếp nạn, chỉ có nữ nhi quốc chúng tôi là không có yêu quái chứ? Điều đó chắc chắn nhắc nhở, ở đây có tồn tại một thứ còn đáng sợ hơn cả yêu quái. Đột nhiên xe dừng lại. Triệu Bằng đang lái xe hoảng sợ, xem kia ở đó có xương người, tôi có thể mơ hồ nhìn thấy, dưới cát vàng lộ ra không ít xương trắng dày đặc. Mấy người bọn họ đều căng thẳng, nói thế nào cũng không dám lái về phía trước nữa. Tôi cười rồi nhảy xuống và đá hết đống cát đó. Người thành phố các người thật sự rất ít thấy chuyện kỳ quái nhỉ? Đó rõ ràng là xương cừu thôi mà. Triệu Bằng thở phào nhẹ nhõm, nhưng Triệu lão nhị lại rất nghi hoặc. Nếu là cừu, sao chẳng thấy con cừu nào được chăn thả trên đường đi vậy? Rất hợp lý. Tôi mỉm cười, mắt lạnh lẽo. Đó đương nhiên là bị người ta ăn rồi. Trời tối dần, xe đã đi qua trạm tiếp đón. Lúc này điều hướng đường đi hoàn toàn không hoạt động nữa. Gió cũng trở nên lạnh và mạnh hơn, làm người ta lạnh tóc gáy. Khi đi qua đường hầm trên núi thì bắt đầu loạng choạng. Triệu lão nhị đang phát sốt đột nhiên tỉnh dậy. Sợi dây đỏ quan thế âm trên ngực anh ta trở nên nóng bỏng không thể giải thích được. Không đúng, phía trước có vấn đề, không được phép vào đó nữa. Đúng là một bức tượng Quan Âm tóc phá hỏng chuyện tốt của tôi. Tôi cúi mặt xuống, Triệu Khanh mặt trắng bệch. Trong mơ em thấy Quan Âm ngồi trên bìa đá, dùng ngón tay làm phép thuật với em, nói bên trong có yêu ma quỷ quái, chúng ta không thể đi xa thêm nữa. Yêu ma? Tao thấy mày là xem nhiều chương trình livestream về tâm linh nhiều quá rồi. Lão nhị, mày bình thường lừa dối các cô gái nhỏ trên mạng, tao cũng chẳng quan tâm. Bớt ở đây dùng thần quỷ dọa người khác đi. Thật ra trước khi đi em cũng có bói một quẻ. Triệu Khanh cắn răng nghiến lợi, là quẻ hung, mấy người chúng ta đều. Đúng lúc bầu trời vang lên một tiếng sấm, người trong xe đều run lên. Tôi trước tiên giả vờ chu đáo sờ lên trán của Triệu Khanh. Em hay bị sốt rồi vì vậy, mới làm nóng tượng Quan Âm, hay là chúng ta quay đầu lại, quay về đi, nghe ra là phát sốt. Triệu Bằng không vui, sốt thì đừng nói chuyện, đừng lay cho tao. Triệu lão nhị muốn nói gì đó nữa, bị anh trai dùng một ánh mắt hình viên đạn lườm cho phải ngậm miệng lại. Sao Triệu Bằng lại có thể đồng ý quay đầu chứ? Tôi giấu đi một cảm giác lạnh lùng nào đó. Tôi mơ hồ nghe thấy anh ta liên lạc với người mua nhà. Tiểu bối nói con gái ở quê cô ta đều rất tươi ngon. Tôi đi kiểm tra hàng trước, nếu được sẽ đưa bọn họ đến câu lạc bộ của cậu. Đến lúc đó chia 7, 3, yên tâm, tất cả đều là những cô gái nông thôn, rất dễ khống chế. Sau khi xe ra khỏi đường hầm trời đã sáng lên, en hoàng hôn nhuộm đỏ bầu trời rực rỡ, mơ làng cổ nếp mình trong núi thấp thoáng hiện ra. Trẻ em trên đường nhìn thấy chúng đều vỗ tay cười. Lại người đến rồi. Mẹ tôi đợi đã sớm đứng đợi, nhìn bà chỉ như mới ngoài 30 tuổi, thân trắng như ngọc, một bộ sườn xám thêu khoe ra vóc dáng kiêu hãnh. Nhìn thấy bọn đàn ông mắt dán thẳng vào, đặc biệt là Triệu Bằng, nhãn câu hận không thể dính vào người mẹ tôi. Tiểu bối, đây là con rể ngoan của nhà chúng ta sao? Nhìn hắn vui vẻ kìa. Ta không thể không dùng ánh mắt nhắc nhở anh ta kiềm chế bản thân một chút, nhưng tầm nhìn nóng bỏng của anh ta vẫn là không thể nhịn mà nhìn khắp cơ thể mẹ tôi, đặc biệt là hông. Đột nhiên, Triệu lão nhị vẫn im lặng nhảy ra hỏi, Di Tống, Di có chị em không? Nụ cười của mẹ tôi không thay đổi, sao lại hỏi như vậy? Triệu lão nhị giơ điện thoại lên, đó là một bức ảnh cũ với số lượng like cực cao, tìm kiếm mối tình đầu 40 năm trước. Một đề tập sân đăng lên, những bức ảnh cũ của nhà ông nội, Di xem có phải giống hệt gì không? Ảnh là chụp lén, người phụ nữ trong ảnh đen trắng mặc bộ đồ thời dân quốc, xinh đẹp như hoa. Trái tim tôi đập thình thịch, đúng là mẹ tôi mà. Đôi mắt Triệu Khanh u ám nhìn chằm chằm vào chúng tôi, hung hăng. Trên thế giới thật sự có người giống nhau như vậy sao? Di Tống, không lẽ là bà trường sinh bất lao ư? Khuôn mặt của mẹ tôi đã thay đổi trong hàng ngàn năm. Chúng tôi che giấu danh tính và sống cẩn thận, nếu không sẽ bị coi là yêu quái đánh chết hoặc bị đem đi luyện thành đan được cho hoàng đế. Thật không may, công nghệ và internet làm cho việc ẩn nấp ngày càng khó khăn hơn. Tôi cầm lấy bức ảnh, thừa nhận người ở trong này thật sự là mẹ. Lời này vừa nói ra,
Hai mắt Triệu Khánh phấn khích phát sáng, Triệu Bằng lại có sắc mặt khó coi. Tiểu bối, em đừng đùa. Sao lại có người không thay đổi trong 40 năm được? Mọi người nghĩ gì vậy? Tôi cười nói, trong ảnh đúng là mẹ tôi, nhưng nó đã được photoshop đi. Nhìn sợi tóc và dấu vết hình bánh răng, đồng phục 40 năm trước thì không như vậy, chắc là từ các tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Bạn dùng ảnh của mẹ tôi để tăng lưu lượng truy cập, không sợ chúng tôi kiện bạn sao? Chưa được bao lâu, người đăng ảnh tuyệt vọng xóa ảnh đi. Thật thà nói, mấy ngày trước đi du lịch thấy người đẹp nên chụp lén. Chỉ là đùa thôi. Triệu Khánh vẫn kiên trì, không phải, nhưng nơi này thật sự không đúng lắm. Câm miệng đi. Triệu lão cha chửi thề một cách gay gắt. Còn nghi ngờ nữa thì cút đi. Để thông ra chê cười rồi mặt Triệu Khánh đỏ lên. Hắn mím môi. Mẹ tôi làm một bàn lớn rượu ngon cho bữa tối, nhưng bà ấy một miếng cũng không chạm vào. Triệu Bằng uống mấy ly xong, một tay ôm tôi, một tay ôm mẹ tôi, trái phái đều bận rộn, không ngừng vuốt ve, tận hưởng niềm vui sướng mẹ. Sau này con sẽ đổi xưng hô cùng tiểu bối gọi gì là mẹ nhé, bảo đảm sẽ hiếu thuận mẹ, yêu thương mẹ và phục vụ mẹ. Mẹ tôi mở miệng đồng ý, trộn nước sông Mẫu Tử vào rượu, xem Triệu Bằng uống cạn. Chúng tôi tâm tình vui vẻ nhìn nhau cười đùa. Đây không phải là hắn sắp sinh con rồi sao? Ba cha con nhà họ Triệu, hạnh phúc như con chuột rơi vào hũ gạo. Phong tục lại được bắt đầu. Phụ nữ ở đây có chút ghen tị với chúng tôi. Lâu lắm mới tìm thấy Triệu Bằng, hắn đang chiến đấu trong đám lau sậy. Tôi nghe thấy chị em sinh đôi của tôi hỏi, tiểu bối tốt hay là chúng em tốt? Giọng nói của Triệu Bằng tan chảy trong mồ hôi. Đương nhiên là các em rồi. Cô ta giả vờ giữ giá cũng không cho anh chạm vào. Anh trai miệng thật ngọt. Sau này cứ ở lại chỗ chúng em mãi mãi được không? Tôi ghê tởm. Triệu Bằng còn tưởng tôi đang thầm buồn. Sau khi xong việc, còn kéo quần lên và cười tê tết không biết ngại. Tiểu bối tức giận rồi sao? Phụ nữ phải học cách hào phóng, nếu không sẽ dễ dàng khiến bản thân tức giận đấy. Chờ anh ta đi xa, tôi tức giận gõ vào đầu hai cô gái đó. Hai người không biết anh ta mới mang thai sao? Thai tượng không ổn định, lại là thai đầu, xảy ra vấn đề thì rắc rồi đấy. Họ cười tê tết, chỉ là giải tỏa cơn thèm, không thực sự làm chết hắn. Chị gái yên tâm đi, vị trí thai nhi của anh ta rất chuẩn, sẽ sớm xuất hiện thôi. Quả nhiên, Triệu Bằng trở về đã đói bụng, một mình ăn hết đồ của nhà tôi, nhưng không có chút cảm giác no nào. Ăn hết đồ ăn trong nhà rồi, anh ta lại xông qua nhà hàng xóm, mở tủ lạnh và ngấu nghiến ăn. Trước tiên là đồ ăn nấu chín, sau đó là rau củ, cuối cùng là thịt tươi đẫm máu. Hàng xóm cũng không khó chịu, nhà ai chưa từng thấy phụ nữ mang thai ăn cả thùng vậy chứ? Nhưng vào buổi trưa, cơ thể của Triệu Bằng nở ra như bóng bay, hắn nghi ngờ là ăn nhầm đồ gì đó, la hét trong đau đớn. Tiểu bối, dạ dày anh không chịu nổi, em bảo bố lái xe đưa anh đến bệnh viện ngay. Cơ bụng tự hào của anh ta đã biến mất, phát triển thành thịt mềm. Thấy hắn la hét kêu đau, tôi sờ bụng hắn, cảm nhận chuyển động của thai nhi trong bụng. Hắn không thể kiềm chế được như bị điện. Đúng, hình như có cái gì đó đang di chuyển trong bụng anh. Nó là gì vậy? Không phải là ký sinh trùng đấy chứ? Không có gì đâu. Tôi chân thành chúc mừng anh ta, anh chỉ là có thai thôi. Triệu Bằng vừa đỏ mặt vừa mắng em nói cái gì? Đàn ông sao có thể mang thai? Chẳng mấy chốc anh ta đã tin, hắn thật sự cảm nhận được có một sinh mạng khác trong cơ thể mình, một sinh mạng bá đạo, tham lam, hút hết máu thịt, nội tạng của mình. Hắn hoảng sợ, dùng những lời ác độc nhất mắng tôi, đe dọa tôi, cho đến khi kiệt sức, tôi trói tay chân hắn vào cạnh giường bằng dây xích sắt. Bình tĩnh lại đi, giữ lại chút sức lực, khi sinh con không đủ sức thì phải làm sao? Tôi không quan tâm, làm cho anh ta nhận ra rằng tất cả sự vô lý này là có thật. Triệu Bằng rõ ràng rất bối rối, dùng một lời như treo thưởng dỗ dành tôi, mong muốn tôi tin lời anh ta. Tiểu bối, đưa anh đến bệnh viện, anh sẽ cưới em ngay. Không phải anh còn có một ngôi nhà ở trung tâm thành phố sao? Để anh sang tên cho em, như vậy đã đủ chưa? Tôi dùng vân tay của hắn để mở điện thoại, bên trong là vô số video, những loại khó coi. Tôi dừng lại ở một video có tầng hầm, một cô gái không thể hoàn thành nhiệm vụ lừa đảo của mình. Tiếng khóc của cô ấy còn tuyệt vọng hơn cả Triệu Bằng bây giờ, thậm chí còn tệ hơn, chỉ vì không chịu lừa gạt người già. Cô ấy trần truồng, bị ném vào một căn hầm đầy giỏi. Tôi đã xem video này nhiều lần rồi, mỗi lần xem, trái tim vẫn như rào cát. Ngón tay tôi vuốt ve khuôn mặt nhỏ bé bẩn thỉu trên màn hình. Đây là em gái tôi. Triệu Bằng sợ hãi, lập tức phủ nhận. Cô ấy không phải là em gái của em. Thật đó, cô ấy tên Tiêu Thuần, là bạn gái cũ của anh mà thôi. Là tự cô ta vay mượn tiền linh tinh rồi nhảy khỏi lầu. Có liên quan gì đến anh đâu. Chúng tôi được sinh ra từ mẹ, ngoại hình ít nhiều cũng bị ảnh hưởng. Em gái ngốc của tôi đã sống nhiều năm như vậy, nó vẫn tin vào lòng tốt của con người. Viết thư về và nói nó đã gặp một cậu bé tuyệt vời trong thành phố. Người đàn ông này không chỉ cho con bé tình yêu, tôn trọng con bé, mà hắn ta còn không theo chủ nghĩa nam chủ. Thời thế đã thay đổi rồi, không giống mấy trăm năm trước nữa. Chị ơi, em rất muốn ở thời đại này để có một gia đình thực sự, có thể mà chúng tôi đang tìm kiếm. Tất cả đều là kẻ ác gây nhiều tội ác. Nguyên tắc này đã được đặt ra từ hàng nghìn năm trước. Khiêu vũ với bóng tối từ lâu đã khiến tôi mất đi khả năng tin tưởng, nhưng tôi vẫn mừng cho em gái tôi. Nhưng rất nhanh tôi đã đọc được từng chữ nguy hiểm trong lá thư của con bé. Cứ 10 năm trong làng chỉ có thể ra ngoài 2 người. Tôi bất chấp quy tắc của thôn lẻn ra ngoài, đi tìm tung tích con bé. Cuối cùng cũng tìm thấy em gái ở nhà tang lễ. Nó nhảy từ một tòa nhà rất cao, rơi xuống không thể nhận ra hình dạng ban đầu. Cảm ơn thói quen viết nhật ký của con bé, tôi biết toàn bộ quá trình con bé bị Triệu Bằng lừa dối. Cũng rất kỳ lạ là dù cho chúng tôi đã thoát khỏi chiến tranh hết lần này đến lần khác, vượt qua cái lạnh, sông băng nhỏ, thoát khỏi quả bom lưỡi lê nóng hổi, nhưng vẫn không thoát khỏi lời đường mật của nam nhân. Cũng may là máu thịt của con bé vẫn còn đó, nó còn có cơ hội sống lại. Tôi lấy ra một cái ống, lấy máu từ cơ thể em gái. Mang thai không tốt sao? Anh không phải luôn nói là phụ nữ không làm mẹ thì không trọn vẹn sao? Sự vĩ đại này anh nhất định phải trải nghiệm. Tôi lạnh lùng nhìn Triệu Bằng la hét cầu cứu, rồi tiêm máu vào rốn hắn. Đây là phần quan trọng nhất của sự tái sinh. Người đàn ông sinh con, đứa trẻ chỉ có thân thể không có linh hồn.
Chỉ có máu thịt của chúng tôi mới có thể làm cho linh hồn và thịt hợp nhất. Triệu Bằng sớm không chịu nổi nữa, nước mắt giàn giụa, thậm chí cầu xin tôi giết hắn. Tôi không nên chạm vào em gái cô, tôi không nên nói dối những người phụ nữ đó, tôi sẽ không bao giờ dám nữa. Mọi chuyện đã qua giờ mới nhận tội thì có ích gì chứ? Tôi đã đối phó với quá nhiều kẻ hung ác, đã quên với việc họ giả vờ hối hận trước khi chết. Đáng tiếc đó đều là giả mà thôi. Triệu Bằng sợ hãi hỏi câu hỏi quan trọng nhất, quái vật sẽ từ đâu ra? Câu hỏi này rất thú vị. Tôi phổ cập kiến thức cho hắn, nếu anh chấp nhận sinh nó ra, hoặc anh không chịu, tất cả tùy thuộc vào anh lựa chọn. Dù sao chọn thế nào cũng là chết. Chị em sinh đôi của tôi, họ chỉ là không được sinh mổ. Nó quá lớn, còn tôi thuận lợi, tôi đã tự mình làm việc đó. Tôi lau đi những giọt nước mắt tuyệt vọng của Triệu Bằng để cổ vũ anh ta. Không phải tất cả phụ nữ mang thai đều phải trải qua điều này sao? Phụ nữ làm được, chắc chắn anh cũng có thể. Người đầu tiên phát hiện dị thường là Triệu Lão Tam. Cậu ta trên đường trở về sau khi chơi đùa với hai chị em song sinh, đau bụng nửa đường, tìm thấy một cái nhà vệ sinh. Anh Trương, các anh đâu rồi? Còn nhận video quay lén không? Em có video của chị em sinh đôi tuyệt vời, thật sự quá rõ ràng luôn. 2 giờ không cắt, không che. Anh còn muốn cảnh gì hơn nữa? Em đều có thể cho anh. Cũng thật kỳ lạ, từ khi vào làng, tín hiệu đúng lúc đang lưu tin nhắn. Vô tình, để Triệu Lão Tam nhận ra hình như có gì đó không ổn. Nhưng không ổn ở đâu, hắn khẽ giơ điện thoại lên. Cửa sổ nhà vệ sinh được dán giấy báo, nhưng thời gian trên giấy, nhưng tất cả đều là mấy chục năm trước. Lấy ra xem một chút, có một bức ảnh đen trắng của một thợ điêu khắc. Người phụ nữ phía trước rõ ràng là Tiểu Bối. Nhiều thập kỷ qua như vậy mà vẻ mặt cô ta không thay đổi chút nào. Triệu Tam sợ hãi chạy ra khỏi nhà vệ sinh, thì nhìn thấy Triệu Lão Cha đi chậm rãi trong đêm. Ông ấy cứng đờ như một con rối, nhưng Triệu Lão Tam không có thời gian suy nghĩ, vội đi kéo người lại và nói: "Cha ơi, anh hai nói là thật, ở đây có vấn đề, chúng ta mau đi thôi." Phụ nữ ở đây không hề già đi. Thân thể Triệu Lão Cha không nhúc nhích, đầu chậm rãi sai. Dưới ánh trăng, Triệu Tam lúc này mới phát hiện bụng của cha hắn đã mở ra, máu chảy dài trên đường đi. Lục phủ ngũ tạng bị gặm nát thành từng mảnh. Triệu Tam ngồi bệt trên mặt đất. Mẹ tôi chạy tới, dùng tay che mùi nước tiểu, chửi Triệu Lão Cha: "Thật là vô dụng mà, vừa mới sinh xong sao lại chết mất rồi." Tôi đã nói rồi, Triệu Lão Tía là kẻ cướp chuyên nghiệp. So với phụ nữ, hắn càng thèm muốn đồ sứ xanh trắng thời nhà Minh trưng bày trong nhà tôi. Đêm đầu tiên, hắn lợi dụng cả nhà tôi ngủ, mang theo toàn bộ bảo bối đi. Tôi vừa hay chống gậy đi đến,